Trong những diễn biến tiếp theo, sau khi phá tháp trở ra, Tiêu Viêm đã ngay lập tức lấy mạng Phạm Lao và cứu anh trai mình thoát khỏi sự truy quét của Hắc Minh. Sau đó trở về Già Nam học viện, dẫn theo nhân thủ, Tiêu Viêm đã ngay lập tức đi tới Hắc Minh tiến đánh Hàn Phong cùng với đồng bọn. Lúc này, ngay khi gặp lại Hàn Phong, Tiêu Viêm vô cùng tự tin, thế nhưng khi trận đấu vừa bắt đầu, anh ấy đã phải bất ngờ. 2 năm không gặp, Hàn Phong lúc này cũng đã có đột phá và nửa bước vào đấu tông cường giả. Tuy vậy, sau khi dung hợp 2 loại dị hỏa, Tiêu Viêm lúc này cũng mạnh chẳng kém đấu tông là mấy, thậm chí dị hỏa như Hải Tâm Diễm khi đối diện với hỏa diễm của Tiêu Viêm còn có chút e sợ. Có thể nói, hai người giờ đây đều đã có đột phá, bởi vậy cuộc chiến tiếp theo đây là vô cùng hấp dẫn. Trong không trung, đòn công kích của cả hai người liên tục va chạm, hỏa diễm theo đó cũng bay đầy trời. Vào thời khắc mấu chốt, trên người Tiêu Viêm bạo nộ ra một luồng năng lượng khủng bố. Một đòn giết vân thể lạ xích đánh ra, nó ngay lập tức cùng Hàn Phong va chạm, tạo nên một vụ nổ kinh người. Trong khoảnh khắc bạo phát, nơi đây rung động kịch liệt, đến khi mọi thứ tan đi, Tiêu Viêm có chút thua thiệt một chút. Tuy vậy, ngay sau khi đánh ra giết vân thể lạ xích, đóa hỏa liên màu xanh vàng trên tay Tiêu Viêm cũng đã thành hình. Nhanh chóng ngưng tụ lực lượng, Tiêu Viêm liền cầm nó ném thẳng về phía đối thủ của mình. Còn Hàn Phong, đó là một đòn đó, Hải Tâm Diễm cũng ngay lập tức ngưng hình thành một con cừu thú khổng lồ, hung hăng cùng với hỏa liên va chạm. Trong khoảnh khắc đó, bầu trời như bùng nổ dữ dội, một luồng năng lượng cuồng bạo cũng không ngừng bạo phát. Khi mọi thứ qua đi, Hàn Phong thương nặng, hắn ta cũng ngay lập tức bị Tiêu Viêm truy đuổi và bồi thêm cho vài đòn khiến hắn ta suýt nữa đã bỏ mạng. Tuy vậy, Tiêu Viêm lúc này cũng đã cạn kiệt sức lực. Cũng bởi vậy, ngay sau khi dùng một chút năng lượng cốt linh lãnh hỏa, anh ấy đã liền bị người của hồn điện phát hiện. Bởi vậy, bọn chúng đã ngay lập tức tiến tới trận chiếm và tấn công Tiêu Viêm. Cũng vì vậy, Tiêu Viêm lúc này đã phải đối diện với sinh tử. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc cây xích tím đen kia lao trúng ngược Tiêu Viêm thì đột nhiên một thân ảnh nữ nhân xuất hiện và cản lại đòn công kích đó. Sau đó, một chưởng đánh ra, nàng lý chấm bay Tiêu Viêm xuống dưới để anh ấy trị thương, còn một tay nàng vẫn giữ lấy sợi xích màu tím đen kia. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm cũng phải kinh ngạc. Tuy nhiên, chưa lấy mạng được Hàn Phong, Tiêu Viêm cũng có chút tiếc nuối. Thế nhưng, chẳng kịp để Tiêu Viêm thất vọng, ngay khi mọi thứ đang căng thẳng, cướp bổ mi đậu toa đột nhiên đá ra. Ngay lập tức, một đòn công kích mạnh mẽ đã phóng tới người Hàn Phong, chấn bay hắn ta lên không trung, sinh mạng tự hồ cũng liền chấm dứt. Chứng kiến việc này, ngay cả người của hồn địa cũng bất ngờ, cảm nhận được sức mạnh của mi đậu toa, hắn ta cũng không dám đối chiến. Thân ảnh quỷ dị khẽ động, ngay lập tức hắn ta đã liền tiến tới sát Hàn Phong và dùng bí pháp đem linh hồn thể của tên kia rời đi. Còn Tiêu Viêm chạy lại cho cái xác của Hàn Phong kiểm tra thì anh ấy đột nhiên phát hiện hỏa diễm đã theo linh hồn đi mất. Lúc này chỉ còn lại cái u hải nạp giới xịn sò mà thôi, bởi vậy anh ấy cũng tiện tay lấy đi luôn. Còn Mỹ Đỗ Toa sau khi cứu mạng Tiêu Viêm, ý đồ lấy mạng nam nhân kia lại một lần nữa hiện lên trong nàng. Tuy vậy nàng chỉ răn đe Tiêu Viêm một chút mà thôi. Nói xong nàng cũng liền rời đi. Còn Tiêu Viêm, anh ấy sau khi nhìn lại trận chiến một lượt cũng liền cùng với mọi người trở về học viện. Và ngay khi trở về, Tiêu Viêm cũng liền bế quan tu luyện. Lần này chẳng những vết thương khôi phục, lạc độc khi trước cũng được cứu trừ toàn bộ. Cẩn thận ngẫm nghĩ lại trận chiến lúc trước, sau đó triệu hồi ra hỏa diễm màu xanh vàng, Tiêu Viêm liền đặt tên cho dị hỏa mới là Lưu Ly Liên Tâm Hỏa. Cuối cùng, lấy ra quyển trục công pháp mà Quân Nhi tặng mình, Tiêu Viêm để dùng đấu khí quán nhập vào để mở nó ra. Nhưng theo đó, khi quyển trục vừa được khai mở, vô số thông tin đã đi vào trong đại não của Tiêu Viêm. Đột nhiên, Tiêu Viêm kinh ngạc phát hiện đây là Đế Ấn Quyết, công pháp địa giai cao cấp do một vị đấu đế viễn cổ sáng tạo. Cuối cùng, khi Tiêu Viêm đọc hết quyển trục này một lượt, hư ảnh của Quân Nhi lại đột nhiên hiện ra và nói cho anh ấy biết một vài điều về Đế Ấn Quyết. Nghe xong, Tiêu Viêm vô cùng cảm kích. Một lần nữa, cảm giác nhớ nhung nữ nhân kia lại hiện về trong tâm trí anh ấy. Cuối cùng, khi hồi phục hoàn toàn, Tiêu Viêm liền tìm gặp nhị cao của mình bàn bạc chuyện chiêu mộ tên cường giả, tiến đánh với Lam Tông, trả thù cho Tiêu gia. Sau đó, khi đã sắp xếp ổn thỏa mọi thứ, Tiêu Viêm liền vào Thâm Sơn để tu luyện Đế Ấn Quyết. Tuy vậy, trước khi tu luyện, anh ấy đã nói Mỹ Đỗ Toa xuất hiện. Tiếp theo, Tiêu Viêm cũng liền giao kèo với Mỹ Đỗ Toa về luyện chế phục hồi đan, giúp nàng dung hợp hoàn toàn linh hồn với Thôn Thiên Mãng. Bởi vậy, Mỹ Đỗ Toa đã đồng ý. Và thời gian trôi qua, sau khi chuẩn bị hoàn tất, mang theo rất nhiều cường giả, Tiêu Viêm đã liền rời khỏi học viện và trở về Gia Mã Đế Quốc tiến đánh với Lam Tông. Và tiếp theo, chuyện gì sẽ xảy ra? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha!